Điều đó nghe qua tưởng như một sự phóng đại, một cách nói gây sốc để thu hút sự chú ý. Nhưng càng suy nghĩ, càng nghiền ngẫm, chúng ta sẽ càng thấy ẩn sau lời cảnh báo này là một sự thật sâu xa của nhân quả, một quy luật tinh vi của vũ trụ, và cũng là một bài học nhức nhối cho bất kỳ ai đã từng, đang từng hay sẽ từng chống lại bậc chân tu. Tần Nguyễn, người được mệnh danh là ông vua làm giàu, không phải tu sĩ, cũng chẳng phải nhà triết học. Ông là một doanh nhân, một người đi lên từ thương trường khốc liệt, nơi đồng tiền và quyền lực giằng xé không ngừng. Thế nhưng, từ chính kinh nghiệm đời mình, ông đã nghiệm ra một điều. Không có phước báu thì giàu sang chỉ như lâu đài cát, sớm muộn cũng sụp đổ. Và chính ông khi nhìn về cuộc đối đầu giữa thầy Minh Tuệ và những phe chống đối đã phải bật thốt, càng công kích thầy bao nhiêu, phước báu của họ càng chảy hết sang cho thầy bấy nhiêu. Câu nói ấy như một lưỡi dao hai lưỡi, vừa là lời cảnh báo, vừa là sự xác quyết. Nó khiến người nghe không thể không dừng lại vài giây để suy ngẫm. Liệu có phải chính những kẻ hủy báng đang vô tình trở thành kẻ hiến dâng phước phần cho thầy Minh Tuệ? Liệu có phải sự im lặng, sự an nhiên của thầy mới chính là sức mạnh vô song khiến mọi mũi tên bắn ra đều quay ngược lại chủ nhân của nó? Và phải chăng điều ấy sẽ dẫn đến kết cục không thể tránh khỏi? Phe đối lập buộc phải im lặng, không phải vì họ muốn, mà vì luật nhân quả ép buộc như một dòng sông chảy không ngừng. Thưa quý vị, để hiểu điều này, chúng ta cần đi vào một sự thật căn bản. Phước báu là tài sản lớn nhất của con người. Tiền bạc có thể mất đi, quyền lực có thể lung lay, nhưng phước báu, cái gốc vô hình từ những hành động thiện lành, từ sự tôn trọng bậc hiền đức, từ lòng từ bi và chân thật, mới chính là thứ nuôi dưỡng tất cả. Người có phước, dù tay trắng cũng có thể gây dựng cơ đồ. Người hết phước, dù đang đứng trên ngai vàng, cũng có thể rơi xuống vực sâu. Đức Phật từng dạy, không ai có thể cướp được phước báu của ta, ngoài chính ta. Nhưng cũng chính Ngài chỉ rõ, khi ta gieo nhân xấu, khi ta làm điều bất thiện, khi ta phỉ báng bậc hiền thánh, thì ta đang tự xén bớt phước báu của mình, và phước ấy sẽ tự nhiên chảy về phía người bị hủy báng. Ngẫm mà xem, khi một người đối diện với sự công kích mà họ vẫn giữ được bình thản, không sân hận, không đáp trả, thì họ giống như tấm gương trong suốt. Bùn đất ném vào gương, không làm gương mất đi ánh sáng, mà chỉ khiến kẻ ném trở nên lấm lem. Và kỳ lạ thay, chính khoảnh khắc ấy, phước báo bắt đầu dịch chuyển. Có một điều bất ngờ mà ít ai để ý, sự im lặng đôi khi còn mạnh hơn ngàn vạn lời biện minh. Thầy Minh Tuệ trong suốt bao biến động chưa từng lên tiếng công kích lại ai. Thầy chỉ bước đi, thong dong, an trú trong từng hơi thở, từng bước chân. Chính sự im lặng đó lại trở thành chiếc gương soi chiếu sự thật. Người nghe, người nhìn, rồi sẽ tự phân định ai đúng, ai sai. Và phe đối lập càng nói nhiều, càng tấn công, thì lại càng phơi bày sự yếu đuối, sự mất phước của chính họ. Trong lịch sử, ta thấy điều này lặp đi lặp lại. Đức Phật khi còn tại thế, từng bị một số giáo phái đối nghịch vu khống cho người phụ nữ giả mang thai rồi đổ lỗi. Nhưng khi sự thật hiển lộ, thì chính kẻ vu khống phải chịu nhục nhã, còn Đức Phật thì càng sáng ngời hơn trong lòng người. Phước báo đã chuyển dịch. Cũng vậy, Chúa Jesus từng bị chống đối, bị kết án, nhưng chính sự im lặng và tha thứ của Ngài khiến Ngài trở thành biểu tượng vĩnh hằng của tình yêu thương. Ngày nay, nơi thầy Minh Tuệ, lịch sử ấy lại tái hiện. Phe đối lập tưởng rằng mình mạnh, tưởng rằng mình có thể dùng truyền thông, dùng lời lẽ, dùng đủ loại mưu toan để làm thầy lung lay. Nhưng càng làm, họ càng yếu, càng công kích, họ càng mất phước, và càng mất phước, họ càng buộc phải im lặng. Đó không còn là lựa chọn, mà là kết quả tất yếu của nhân quả. Một triết gia từng nói, khi bạn tấn công một người ngay thẳng, bạn không làm họ yếu đi, mà bạn chỉ phơi bày sự nhỏ bé của chính mình. Thật đúng thay, bởi càng chống đối, họ càng tự bào mòn chính mình. Còn thầy, như núi đá vững chãi, càng lặng yên thì càng khiến người khác kính phục. Và đây chính là yếu tố bất ngờ mà nhiều người không ngờ tới. Thầy Minh Tuệ không cần làm gì cả. Chính phe đối lập đang làm việc hộ thầy. Họ công kích bao nhiêu thì càng đẩy nhiều người tìm hiểu thầy bấy nhiêu. Họ càng hô hào chống đối thì càng khiến đại chúng tò mò, và khi sự thật được nhìn thấy thì lòng tin đối với thầy lại càng kiên cố. Phe đối lập tưởng rằng đang hủy diệt, nhưng thực chất lại đang gieo hạt phước cho thầy. Và luật nhân quả, công bằng tuyệt đối, sẽ khiến họ phải im lặng trong chính sự cạn kiệt phước báo của mình. Thưa quý vị, nghe đến đây, có lẽ ai cũng tự hỏi,
Vậy ta nên học được gì? Bài học là đừng dại dột công kích bậc hiền đức, đừng lãng phí phước báu của chính mình trong những cuộc tranh đấu vô ích. Hãy để phước báu ấy nuôi dưỡng đời ta, gia đình ta và tương lai của ta. Nếu ta có duyên gặp bậc chân tu, hãy trân trọng, hộ trì, bởi đó là cơ hội hiếm hoi để ta gieo thêm nhân lành. Và xin nhớ, sự im lặng của bậc hiền không phải là sự yếu đuối, đó là sức mạnh, đó là chiến thắng vĩ đại. Bởi như lời Đức Phật dạy, chiến thắng vạn quân không bằng chiến thắng chính mình. Ai dập tắt sân hận trong lòng, người ấy là bậc chiến thắng tối thượng. Kết lại, xin gửi đến quý vị một lời nhắn nhủ. Nếu thấy điều này ý nghĩa, xin hãy chia sẻ, lan tỏa và đăng ký kênh Sư Minh Tuệ, người nổi tiếng. Mỗi một hành động nhỏ của chúng ta hôm nay chính là một hạt phước lành, một bước chân trên con đường thiện lành và một minh chứng rằng ánh sáng chân lý không bao giờ bị dập tắt.